Ok anh em, chào mừng đã quay trở lại với kênh Việt Nam Warpath. Hôm nay chúng ta có gì hot nào? Một bản cập nhật mới, bản 13.1. Và tôi nói thật nhá, nó vừa tử tế mà lại vừa mất dạy một cách không thể tin được. Sẵn sàng chưa? Chúng ta cùng mổ xẻ nó ngay vào luôn. Một cách giới thiệu không thể năng lượng hơn. Tôi nghe là thấy ngay hai thái cực rồi đấy. Một bên là những tính năng có thể thay đổi hoàn toàn cục diện chính trị trong game. Còn một bên Là những cơ hội sửa sai cho cá nhân, nhưng mà cũng đầy rủi ro. chính xác. Khoan, dừng lại khoảng chừng là 2 giây. Anh em biết đấy, đã hóng drummer, đã ăn phốt thì phải trả tiền chứ đúng không? À, Mà tiền ở đây nó đơn giản lắm. Nó là cái nút like, cái nút subscribe và vài dòng comment thôi. một cái giá quá hơi để hóng chuyện. Thống kê mà tôi tức á, 90% là xem chùa. Anh em hành động đi chứ. Thôi nào, bình tĩnh. À, có một điều lưu ý là video này có phụ đề đa ngôn ngữ, kể cả lồng tiếng Anh tự động. Anh em nước ngoài cứ thoải mái xem nhá. Ai thấy giọng máy khó nghe thì cứ bật tiếng gốc của tôi lên mà nghe cho nó phê. Rồi, vào việc chính thôi nhỉ. Ok, vào việc. Phần 1, drama thanh trừng tính năng trục xuất chỉ huy. À, cái tính năng gây tranh cãi nhất đây rồi. Về cơ bản nhá, là R5, R4 rồi bộ trưởng các kiểu, giờ có quyền sút bất kỳ ai ra khỏi thành 2, thành 3. Và hậu quả thì không hề nhẹ đâu. Đúng, bị cấm quay lại trong vòng, 72 tiếng, tức là 3 ngày tròn. 3 ngày, một con số kinh khủng trong chiến tranh. Theo lý do chính thức mà Lilith đưa ra là gì nhá? Thì họ nói là để chống gián điệp, bảo vệ an ninh cho máy chủ nhà. Về lý thuyết thì nghe cũng hợp lý. Hợp lý à? Tôi nghe mùi drama cũ đâu đây. Chắc chắn rồi, phải kết nối ngay đến cái drama epic một ngày xưa. À, vụ WRK server 57 với Goth server 3, tố là phải đánh 2 chọn 6 ấy hả? Chuẩn luôn. Hồi đó, boss của WRK còn lên tố cáo là bị một thế lực nào đó chui vào phá T2, T3 của họ. Tôi nhớ rồi, họ nghi là người của phe S4, nhưng mà không có bằng chứng cụ thể. Chính xác. Thế nên giờ mới có thuyết âm mưu này. Thì thầm tí nào? Có phải cái tính năng này ra đời là do sức ép từ các boss bên WRK để họ yên tâm mà đi đánh T4 không? Một câu hỏi rất hay, thế nên tôi mới phải hỏi anh em khán giả. Theo mọi người, đây là tính năng chống gián điệp hay là vũ khí cho các cuộc thanh trừng nội bộ đây? Một câu hỏi mà câu trả lời có lẽ sẽ phụ thuộc vào việc bạn là người cầm quyền hay là người bị quản lý. Để lại bình luận cho chúng tôi biết nhé. Giờ sang phần 2, cái mà tôi gọi là Bẫy làm lại cuộc đời. tính năng trao đổi sĩ quan. Đúng thế. Nghe thì như một cơ hội vàng cho những ai đã lỡ nâng sai tướng, sai skill, một cơ hội để sửa sai. Rất nhiều người đã mong chờ tính năng này, một cách để tối ưu đội hình mà không phải cày lại từ đầu. Nhưng, Lại là chữ nhưng. một chữ nhưng to đùng. Nhưng, có 2 dòng chữ mà anh em phải xăm lên trán nếu cần. Sự kiện một lần duy nhất và không thể hoàn tác. À, Chỉ một lần duy nhất cho tướng quầy rượu và 2 lần cho tướng thường. Không được đổi chéo. Bấm một cái là vĩnh viễn, không có nút quay lại đâu. cái thú vị trong cơ chế này chính là tâm lý học. Bằng cách giới hạn nó là một lần duy nhất, nhà phát triển đã biến một tính năng tiện ích thành một bài kiểm tra chiến lược đầy áp lực. Một bài kiểm tra sinh tử luôn. Đúng vậy, nó không còn là một sự trợ giúp đơn thuần nữa, mà trở thành một quyết định có thể định đoạt số phận tài khoản của người chơi. Một cú nhấp chuột sai lầm sẽ là vĩnh viễn. Và đó chính là cái bẫy tiền ngu lớn nhất mà tôi muốn cảnh báo. Tôi hình dung ra cảnh có ông nào đó nửa đêm lơ mơ, bấm nhầm một phát, đổi con tướng xịn lấy một con phế vật. Sáng hôm sau tỉnh dậy chỉ có khóc tiếng mán thôi. Đúng là thảm kịch. Toàn bộ công sức tiền bạc cày cuốc đổ sông đổ bể và còn trở thành trò cười cho cả cái server này nữa. Thế nên anh em cứ bình tĩnh. Kênh VN Warpath chắc chắn sẽ sớm ra video phân tích chi tiết, hướng dẫn anh em nên đổi tướng nào cho đáng giá để tránh mất tiền ngu. Một sự đầu tư kiến thức cần thiết trước khi đưa ra quyết định nghìn vàng. Chuẩn luôn. Rồi, giờ chúng ta sang các cập nhật về meta và những thay đổi khác. Bắt đầu với một binh chủng bị coi là con ghẻ khá lâu rồi, trực thăng. À, hệ chim sắt. Có tin vui gì cho anh em chơi hệ này không? Có chứ. Trực thăng hiện đại được tăng sức mạnh khá đáng kể. Cụ thể là như thế nào? Đầu tiên là được thêm 5% tỷ lệ né đòn đánh thường. Giúp sống dài hơn một chút. Quan trọng hơn là tăng sát thương xuyên, penetration damage ấy. Phe tự do và tiên phong tăng từ 170% lên 200%. Ồ, 30% lận. Còn phe tử sĩ thì còn khủng hơn, từ 200% lên tận 230%. Nghe thì có vẻ ấn tượng đấy, nhưng câu hỏi đặt ra là liệu cái buff này có đủ để Heli trở lại meta sau bao nhiêu lâu đắt chiếu không?
Một câu hỏi rất hay, và câu trả lời phũ phàng của tôi là thì không. Thẳng thắn thật. Nó là một bước đi đúng hướng, nhưng mà điểm yếu cốt lõi của Haley là máu giấy. Vậy vấn đề cốt lõi không nằm ở con số à? Chính xác, vấn đề nằm ở cơ chế. Cái cách di chuyển cả giật của nó vẫn còn quá nhiều bất cập so với các đơn vị mặt đất. Tăng sát thương mà nó còn chưa kịp tới nơi để bắn thì cũng vất. Đây là một ví dụ kinh điển về khoảng cách giữa ý định của nhà phát triển và thực tế trải nghiệm của người chơi. Nhà phát triển thì nhìn vào bảng tính, thay đổi con số và nghĩ rằng họ đã giải quyết được vấn đề. Nhưng người chơi kỳ cựu thì lại nhìn vào cảm giác khi điều khiển, vào cơ chế nền tảng và nhận ra rằng vấn đề cốt lõi vẫn còn nguyên đó. Tức là nó sẽ trở thành một lựa chọn tình huống tốt hơn, một niche pick hiệu quả hơn, chứ chưa thể thành chủ lực được. Chính xác. Anh em nghĩ sao về tương lai của Haley? Cũng để lại bình luận nhé. Ok, tiếp theo là những thay đổi trong chinh phạt Conquest. Có vài thay đổi đáng chú ý trên bản đồ Alexandria. Bản đồ sa mạc. Đúng vậy. Công nghệ dầu mỏ giờ được buff mạnh gấp đôi, từ 30% lên hàng 60% cho cạm máu và hỏa lực. 60%? Trời ơi, một con số rộng vãi lúa. Nó định hình lại hoàn toàn chiến lược trên bản đồ này luôn. Ngược lại với bắp siêu to khổng lồ đó thì... Drone, máy bay không người lái, lại bị nerf. Đúng thế. Sát thương của chúng lên công trình bị giảm khá mạnh, từ 40% tụt xuống chỉ còn 25%. Một tin vui cho các anh em hệ xây thành đấy. Nó làm giảm hiệu quả của các chiến thuật móc lốp bằng drone. Muốn công thành giờ phải đàng hoàng mang quân tổng lực tới, chứ không thể đứng từ xa rìa trộm được nữa. Giao tranh sẽ trực diện hơn. Và nói đến giao tranh, Hải quân cũng có đồ chơi mới. Pháo kích thiêu đốt. Một kỹ năng có cơ chế khá hay ho. Nó không chỉ gây sát thương ngay lập tức đúng không? Chuẩn. Ban đầu thì nó bắn đạn lửa, đốt máu từ từ. Nhưng khi nâng lên cấp 3, nó có thêm hiệu ứng đặc biệt, gây thêm sát thương dựa trên độ dày giáp của địch. À, càng trâu càng đau. Nhắm thẳng vào mấy con thiết giáp hạm trâu chó rồi. Câu slogan quá chuẩn. Nhưng mà cái hay nhất là ở cấp độ 5. Có gì đột phá à? Nó dồn toàn bộ sát thương đốt trong 10 giây, xuống còn 1 giây duy nhất. A chà, từ đuốt rìa chuyển thành sốc sát thương luôn. Đúng thế. Một phát có thể tiến luôn một con tàu địch đang còn nửa cây máu. Nó tạo ra những khoảnh khắc lật kèo kinh khủng trên biển. Nghe hấp dẫn đấy. Cuối cùng, có vài cái tối ưu tử tế một chút. Gọi là cải thiện chất lượng sống. Đáng chú ý nhất chắc là cái tính năng đánh dấu Commander Tag. Trời ơi, cuối cùng nó cũng ra. Một tính năng mà cộng đồng réo gọi từ mùa này qua mùa khác. Giờ thì có thể đánh dấu kẻ địch, đồng minh, chia sẻ vị trí. Rất tiện lợi. Mục tiêu nó hiệu quả hơn vạn lần so với việc gõ chat. Quá đúng. Còn cái cải tiến quản lý tập đoàn quân nữa. À, cái này nhỏ nhưng mà hữu ích cho các leader. Có thể giải tán hoặc chuyển quyền chủ khi đang online, hoặc nếu leader offline thì cũng chuyển được. Giảm bớt mấy cái thủ tục hành chính rườm rà. Đúng vậy. Vậy tổng kết lại, bản cập nhật 13.1 này là một Mớ hỗn độn vừa hay vừa dở. Tôi thấy mô tả này rất chuẩn. Hay là ở những cái tối ưu nhỏ, những cải thiện chất lượng. Còn dở và gây tranh cãi nhất thì chắc chắn là hai cái tính năng trục xuất và đổi tướng. Chúng đều là những công cụ hai lưỡi, trao cho người chơi quyền lực lớn hơn, nhưng đi kèm với đó là trách nhiệm và rủi ro cũng lớn không kém. Vậy câu hỏi cuối cùng dành cho anh em đây. Trục xuất sẽ gây ra nội chiến hay sẽ làm game tốt hơn? Và quan trọng hơn cả này, anh em định đổi tướng nào? Một câu hỏi triệu đô. Nhớ nhé, đừng hành động khi chưa xem video hướng dẫn của VN Warpath. Hãy là một người chơi thông thái. Cảm ơn mọi người đã theo dõi buổi phân tích hôm nay. Đừng quên để lại ý kiến của mình dưới phần bình luận và nhấn like, share cũng như subscribe kênh nhé. Hẹn gặp lại mọi người trong các video tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại!